tiếng là mình tới rồi. Giờ mình đang lái xe trên KW right at the fork to continue on Queen Elizabeth Way. Lane to take the Victoria Avenue ramp, then turn right onto Victoria Avenue. Turn right onto Victoria Avenue. Continue for 1.5 kilometers. Ok các bạn, giờ mình tới tới Niagara Falls các bạn. Đó. Phía trước cái SH đó là casino các bạn. Thì hôm nay trời đi cũng hơi lạnh nên người ta không có đi nhiều các bạn. Covid á, cái nhỏ mấy mình đi mua cái nè. In 400 meters, turn right onto Niagara Parkway. Lên hẳn đây cái góc bạc kinh. Đây, ở đây là trục đường chính nha các bạn. Trục đường chính nha. Vô đâu? Cái ở tới đây. Just see there, you see. They have ice cream. Wow. Bây giờ nó vòng vòng. Hồi xưa mình có cách đây 2-3 năm mà mình có thử bia chỗ này các bạn. T
tiện này nè, nay cái bộ real world icon này. Take the next right onto Niagara Park. Take the next left toward Niagara Parkway, then turn right onto Niagara Parkway. Turn right onto Niagara Parkway, then sight right onto Murray Street. Ok, giờ mình đậu đậu thác ở đây ha. Rồi mình đi xuống thác mà mình coi các bạn. Ok các bạn, sau khi đậu parking ha thì mình đã xuống thác các bạn. Mình đậu parking 10 đồng 30 phút nha. Giờ đi xuống thác. Chào hoa các bạn. Chào thành phố Toronto ha. Còn Canada ha. Này các bạn, đây là quang cảnh thác Niagara Falls vào những ngày mùa xuân các bạn. Các bạn thấy không? Ở dưới đông băng vậy lắm rồi. Nhưng mà nước thác từ trên thác thì vẫn chảy nha. Đó các bạn thấy không? Ở đằng kia xa xa là một dòng thác từ phía Mỹ qua phía Canada luôn các bạn. Nước chảy nhưng mà ở dưới thì còn băng nhiều nha. Nên các dịch vụ tàu thuyền ta đi ở dưới thì tạm ngưng ha, chưa có mở các bạn. Trời hôm nay vẫn còn lạnh, hơi ấm nên có thừa thớt người đi các bạn. Còn phía đằng xa kia là cây cầu qua Mỹ các bạn. Thế đó các bạn. Nhân dịp ghé ngang qua thì mình cũng review lại phong cảnh thác Niagara Falls nha. Những ngày mùa xuân nha, ngày đầu của mùa xuân. Thì đến đây mình xin kết thúc video của mình nha. Hẹn gặp lại tất cả các bạn những video sau. Xin chào tạm biệt. Bye bye.